Bạn có để ý không? Cả ngày mệt mỏi, đến tối bạn lại cầm điện thoại, rồi tự nhủ coi thêm 5 phút nữa thôi. Nhưng 5 phút biến thành 1 tiếng, rồi 2 tiếng. Đến khi ngẩng lên, đã 2, 3 giờ sáng. Bạn nghĩ rằng mình chỉ thức khuya chút thôi để giải trí. Nhưng sự thật, cơ thể bạn đang phải trả một cái giá khủng khiếp hơn nhiều. Và nếu cứ kéo dài, chính thức khuya sẽ lặng lẽ hủy hoại não bộ, trái tim và cả tương lai của bạn. Cả một thế hệ trẻ bây giờ gần như đang sống về đêm. Ban ngày thì lờ đờ, ngáp lên ngáp xuống, nhưng khi đồng hồ điểm 11 giờ, ánh sáng màn hình điện thoại mới thực sự mở ra một cuộc đời khác. Livestream, game, bóng đá, lướt mạng xã hội, mọi cuộc vui đều bắt đầu sau nửa đêm. Và rồi chẳng mấy ai nhận ra, cái giá của việc thức khuya không phải trả ngay lập tức, nhưng nó tích tụ từng ngày, âm thầm bào mòn sức khỏe và cả tương lai của chúng ta. Thức khuya, văn hóa mới của giới trẻ. Ngày xưa, cha mẹ mình thường ngủ từ 10 giờ tối. Còn giờ thì khác. TikTok, Facebook, Instagram, Shopee, game online, livestream, tất cả đều sống về đêm. Nhiều streamer nổi tiếng như Độ Mixi, Miss Thai hay những buổi livestream bán hàng triệu view thường bắt đầu lúc 10, 11 giờ đêm, đúng khung giờ nhiều người đi ngủ. Những trận bóng đá kinh điển Champions League thường diễn ra lúc 2, 3 giờ sáng, giới trẻ Việt Nam thức trắng đêm chỉ để xem đội mình yêu thích. Mua sắm online, flash sale lúc nửa đêm, cảnh giới trẻ canh sale 12 giờ đêm không còn xa lạ. Chúng ta đang sống một cuộc đời ngược với chu kỳ sinh lý tự nhiên của con người. Cơ thể vốn được thiết kế để ngủ khi trời tối và hoạt động khi trời sáng. Nhưng bây giờ, mọi thú vui, mọi sự kiện hot đều diễn ra vào lúc lẽ ra bạn phải ngủ. Khoa học nói gì về thức khuya? Nhiều bạn trẻ nghĩ ngủ ít thì ngủ bù sau, miễn sao vui là được. Nhưng khoa học đã chứng minh giấc ngủ không thể nạp bù một cách hoàn hảo. Một vài nghiên cứu cho thấy chỉ một đêm thiếu ngủ REM có thể làm giảm tới 40% khả năng ghi nhớ thông tin mới. Nghiên cứu của Đại học Harvard cho thấy những người ngủ muộn và thiếu ngủ thường xuyên có nguy cơ cao hơn mắc lo âu và trầm cảm so với người ngủ đúng giờ. Khi bạn thức khuya và tiếp xúc ánh sáng xanh từ điện thoại, sự tiết melatonin, hormone giúp điều hòa giấc ngủ và chống oxy hóa, bị ức chế mạnh. Điều này về lâu dài có thể góp phần làm da dễ lão hóa, rối loạn nhịp sinh học và tăng nguy cơ các bệnh mãn tính như tim mạch, gan nhiễm mỡ. Vậy nên, việc bạn nói tôi ngủ bù cuối tuần là đủ, thật ra chỉ là tự an ủi. Não và tim không thể reset dễ dàng như bạn tưởng. Cái giá thật sự của thức khuya. Thức khuya không phải chỉ là chuyện vài cái quầng thâm mắt hay một ngày mệt mỏi. Nó giống như một khoản nợ mà bạn đang âm thầm vay từ chính cơ thể mình. Và bạn biết đấy, nợ thì phải trả, mà cái giá phải trả cho thức khuya luôn đắt hơn bạn tưởng. Khoa học đã chỉ ra, chỉ cần vài đêm thiếu ngủ, hệ miễn dịch của bạn suy yếu rõ rệt. Các tế bào bạch cầu, những chiến binh bảo vệ cơ thể, giảm khả năng chiến đấu, nghĩa là virus, vi khuẩn dễ dàng xâm nhập hơn, và bạn trở thành con mồi hoàn hảo cho bệnh tật. Không dừng lại ở đó, thức khuya khiến hệ tim mạch như bị đặt dưới áp lực liên tục. Nhịp tim tăng, huyết áp tăng, hormone căng thẳng như cortisol luôn ở mức cao. Nhiều nghiên cứu, trong đó có một công bố trên European Heart Journal, cho thấy người ngủ dưới 6 tiếng mỗi đêm có nguy cơ tim mạch cao hơn rõ rệt so với người ngủ đủ 7, 8 tiếng. Nghe có vẻ xa vời, nhưng sự thật là từng đêm bạn thức khuya chính là từng viên gạch đặt lên con đường dẫn đến nhồi máu cơ tim hay đột quỵ trong tương lai. Còn não bộ thì sao? Chỉ một đêm thiếu ngủ, trí nhớ ngắn hạn có thể giảm tới 40%. Bạn học mãi không nhớ, làm việc liên tục mắc lỗi, phản xạ chậm đi, cảm xúc trở nên bất ổn. Đó là lý do tại sao bạn dễ cáu gắt, dễ stress, thậm chí rơi vào lo âu và trầm cảm nếu kéo dài thói quen này. Thức khuya kéo dài có thể làm suy giảm trí nhớ, khả năng tập trung và xử lý thông tin, những yếu tố cốt lõi của hiệu suất trí tuệ. Thậm chí, nhiều nghiên cứu gần đây còn cho thấy ngủ muộn, ngủ ít có liên quan chặt chẽ đến béo phì và rối loạn chuyển hóa. Khi bạn thức khuya, hormone ghrelin kích thích đói tăng cao, trong khi leptin báo hiệu no lại giảm. Hậu quả là bạn thèm đồ ngọt, đồ ăn nhanh vào nửa đêm. Ăn trong lúc cơ thể cần nghỉ ngơi không chỉ gây tích mỡ nhanh chóng mà còn làm tăng nguy cơ tiểu đường type 2, gan nhiễm mỡ. Và điều đáng sợ nhất là tất cả những hậu quả này không ập đến ngay lập tức. Nó diễn ra âm thầm, lặng lẽ, từng ngày một.
giống như bạn rót thuốc độc nhỏ giọt vào cơ thể mình mà không hay biết. Cho đến một ngày, khi bệnh tật xuất hiện, khi sức khỏe suy kiệt, bạn mới nhận ra tất cả bắt đầu từ những đêm thức trắng tưởng chừng vô hại. Thức khuya và vòng luẩn quẩn nguy hiểm. Nguy hiểm nhất của thức khuya là tạo ra một vòng xoáy. Ban đêm, bạn lướt điện thoại dẫn tới dopamine tăng. Càng tỉnh táo, càng không ngủ được. Ban ngày, thiếu ngủ dẫn tới mệt mỏi, buồn ngủ. Bạn tìm đến uống cà phê, nước tăng lực, rồi tối lại càng khó ngủ. Cứ thế, cơ thể rơi vào vòng luẩn quẩn. Chỉ cần 1 tháng sống như vậy, nhịp sinh học của bạn sẽ đảo lộn hoàn toàn. Và bạn sẽ trở thành cú đêm bất đắc dĩ, vừa hại sức khỏe, vừa mất năng lượng sống. Giải pháp: nếu khó bỏ, hãy học cách sống chung với lũ. Thực tế nói, đi ngủ sớm đi, nghe dễ, nhưng mấy ai làm được. Thế hệ trẻ bây giờ có cả một văn hóa ban đêm, bóng đá chiếu lúc 2-3 giờ sáng, game ra mắt sự kiện nửa đêm, show livestream hot nhất cũng toàn vào khung giờ đó. Nói bỏ ngay thì gần như bất khả thi, nhưng nếu chưa thể thay đổi ngay lập tức, vẫn có cách giảm bớt tác hại để cơ thể đỡ tổn thương hơn. 1. Ngủ bù đúng cách, không bù sai. Ngủ bù cuối tuần chỉ cải thiện một phần, nhưng không thể xóa hết tác hại. Thậm chí ngủ quá nhiều vào ban ngày có thể làm rối loạn nhịp sinh học hơn. Thay vào đó, nếu lỡ thức khuya, hãy tranh thủ ngủ ngắn 20 đến 30 phút vào buổi trưa hôm sau. Ngủ trưa ngắn giúp não bộ reset, giảm stress và hồi phục một phần trí nhớ. 2. Chọn thực phẩm hỗ trợ giấc ngủ ngắn, tránh uống cà phê, trà đặc, nước tăng lực sau 3 đến 4 giờ chiều. Nếu vẫn phải thức khuya, hạn chế ăn mì gói, đồ ngọt vào đêm. Thay bằng sữa ấm, chuối, hạt óc chó, những thực phẩm có tryptophan và magnesium giúp cơ thể thư giãn hơn. 3. Ánh sáng, công cụ hack đồng hồ sinh học. Khi thức khuya, hãy bật đèn sáng trắng để não không bị ngủ gà. Nhưng khi chuẩn bị ngủ, nên giảm ánh sáng xanh bằng cách đeo kính lọc ánh sáng xanh hoặc bật chế độ Night Shift trên điện thoại. Điều này giúp cơ thể tiết melatonin dễ dàng hơn. 4. Tập luyện để cứu vớt cơ thể. Nếu đã thức khuya, sáng hôm sau cơ thể sẽ ì ạch. Nhưng đừng bỏ tập. Một buổi vận động nhẹ như đi bộ nhanh 20 đến 30 phút ngoài trời nắng sớm có thể giúp reset lại nhịp sinh học, đồng thời tăng dopamine và serotonin để tinh thần tỉnh táo hơn. Tập nặng nên để vào buổi chiều khi năng lượng đã ổn định. Không nên ép tập nặng ngay sáng hôm sau khi thiếu ngủ, vì nguy cơ chấn thương rất cao. 5. Thở, thiền, hồi phục nhanh. Sau những đêm mất ngủ, dành 5 đến 10 phút cho thiền hoặc hít thở sâu, box breathing, hít 4 giây, giữ 4 giây, thở ra 4 giây, giữ 4 giây. Nhiều nghiên cứu cho thấy cách này giúp giảm cortisol, đưa cơ thể về trạng thái cân bằng nhanh hơn. 6. Quan trọng nhất, ổn định giờ ngủ, dù muộn vẫn ổn định. Nếu bạn phải thức khuya 1-2 giờ sáng, hãy cố gắng duy trì giờ ngủ, giờ dậy nhất quán mỗi ngày. Cơ thể ghét sự bất ngờ, thà ngủ muộn nhưng đều đặn, còn hơn nay ngủ 11 giờ, mai 3 giờ, mốt 1 giờ. Nói cách khác, thức khuya vẫn có hại, nhưng nếu không thể bỏ ngay thì hãy học cách giảm hại. Hãy coi việc thức khuya như một món ăn nhanh, ngon miệng lúc đầu, nhưng để lại hậu quả lâu dài. Còn ngủ đúng giờ giống như một khoản đầu tư, có thể khó kiên trì, nhưng lợi ích thì bền vững. Bạn thấy mình trong câu chuyện này chứ? Nếu có, hãy comment chia sẻ trải nghiệm của bạn với thức khuya để biết mình không cô đơn. Và đừng quên subscribe kênh để nhận thêm nhiều kiến thức y khoa, sức khỏe gần gũi và thực tế nhất. Bởi chỉ khi bạn ngủ đủ, bạn mới sống đủ.